Đàm Tùng Vận đã chia sẻ một tin vui, cuối cùng cũng lo xong chuyện tang lễ cho người mẹ quá cố của mình. Ở tuổi 35, cô ấy vào vai một thiếu nữ và sắp sửa ra mắt khán giả tại gala Tết Nguyên đán. Đàm Tùng Vận đang dùng tài năng của mình để phá vỡ định kiến về khuôn mặt tròn. 7 năm sau cái chết của mẹ trong một tai nạn xe hơi, cô mang trong mình niềm tin rằng người hạnh phúc được chữa lành bởi tuổi thơ và được tái sinh từ nỗi đau mất mẹ. Với đề cử giải thưởng Magnolia và một bộ phim truyền hình ăn khách, cô ấy chứng minh rằng tình yêu cuối cùng sẽ chiến thắng đau khổ. Sao cơ, ở tuổi 35 mà cô ấy vẫn có thể hóa thân hoàn hảo thành một cô gái tuổi teen à? Con đường sự nghiệp với gương mặt trẻ thơ của Đàm Tùng Vận khá độc đáo trong ngành giải trí Trung Quốc. Nữ diễn viên này dạo gần đây vô cùng bận rộn. Cô vừa tham dự xong buổi dạ tiệc Tết Nguyên đán của Liên đoàn Văn học và Nghệ thuật thì bị bắt gặp đang quay một chương trình tạp kỹ ở Hải Nam. Tuy nhiên, tất cả sự bận rộn đó không làm chậm bước Đàm Tùng Vận. Và chỉ 5 ngày trước Tết Nguyên đán, cô ấy đã nhận được thêm một tin vui nữa một cách bất ngờ. Nỗi đau sâu sắc nhất của cuộc đời, những người hạnh phúc được chữa lành bởi tuổi thơ của họ suốt đời, trong khi những người bất hạnh phải dành cả đời để chữa lành những tổn thương từ tuổi thơ. Đàm Tùng Vận rõ ràng thuộc trường hợp thứ nhất, sinh ra trong một gia đình bình thường, cô lớn lên trong vòng tay yêu thương. Khi còn là thiếu niên, cô được gửi đến một thành phố khác để học múa, và cô không hề phản đối. Tuy nhiên, bố mẹ cô đã viết một lá thư xin lỗi vì cảm thấy áy náy. Tôi sẽ bán tất cả những gì mình có để đưa nó cho bạn. Khi gia đình gặp khó khăn về tài chính, những lời nói của người mẹ đã thể hiện trọn vẹn tình mẫu tử của bà. Dĩ nhiên, Đàm Tùng Vận đã không làm cha mẹ mình thất vọng. Sau khi trúng tuyển vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, cô nhanh chóng nhận được các cơ hội diễn xuất. Với một loạt các tác phẩm tiêu biểu, Đàm Tùng Vận cuối cùng đã khẳng định được vị thế của mình trong ngành giải trí. Nói một cách logic, khi bạn đã đạt được thành công trong sự nghiệp, đã đến lúc bạn nên quan tâm đến tương lai của cha mẹ mình. Nhưng tai nạn luôn xảy ra bất ngờ, một tai nạn xe hơi bất ngờ đã phá vỡ sự bình yên của gia đình này. Vào năm 2018, khi đang đi dạo với một người bạn, mẹ của Tan đã bị một người đàn ông tông phải. Nhưng đó thậm chí còn chưa phải là điều tồi tệ nhất. Sau vụ tai nạn, tài xế đã bỏ trốn khỏi hiện trường, bất chấp những thương tích nghiêm trọng của các nạn nhân. Sau khi tự thú, người đàn ông này cũng bị phát hiện lái xe trong tình trạng say xỉn. Kết quả là, anh ta không hề tỏ ra hối hận chút nào về vụ việc này. Mặt khác, mẹ của Đàm Tùng Vận, người bị thương nặng và qua đời sau 20 ngày điều trị. Đàm Tùng Vận không có thời gian để đau buồn và lao mình vào vòng xoáy tìm kiếm công lý cho mẹ. Hơn 1 năm sau, cuối cùng bà cũng có thể đưa ra lời khai trước tòa, cố gắng kìm nén nỗi đau buồn của mình. Trong thời điểm đau buồn như vậy, hào quang của người nổi tiếng lại có tác dụng ngược lại. Một số kẻ lắm chuyện đã cố tình chọn thời điểm này để tung tin đồn về Đảng, nhằm bôi nhọ hình ảnh của ông Đàm Tùng Vận. May mắn thay, He Ji-ong đã nhận thấy điều này và xuất hiện đặc biệt trên một chương trình truyền hình để làm rõ tình hình cho anh ấy. Rất may, kết quả là tích cực, thủ phạm cuối cùng đã bị kết án 6 năm tù, nhưng nỗi đau mất đi người thân yêu rõ ràng không dễ gì vượt qua. Sau đó một thời gian dài, Đàm Tùng Vận rơi vào trạng thái suy sụp. Cô ấy cũng tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn trước đó, trước khi vào vai Lee Kele, người có cha qua đời trong một tai nạn xe hơi, cô ấy đã lo lắng về việc mình sẽ bị thương. May mắn thay, thời gian trôi qua, Đàm Tùng Vận dần dần tìm thấy con đường hoàn toàn khác cho mình. Phá vỡ quy ước vào ngày 16 tháng trước, tin tức về việc Đàm Tùng Vận đặt chọn một rạp chiếu phim cho bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, ngay lập tức trở thành chủ đề nóng. Nhiều cư dân mạng đã để lại những lời cảm ơn và một số người thậm chí còn nhận xét rằng sự tương tác tích cực này rất cảm động. Điều đáng chú ý là buổi ra mắt bộ phim vào đầu năm nay đã ngay lập tức tạo nên một làn sóng xem phim liên tục, không chỉ được đài CCTV quảng bá rộng rãi, nữ diễn viên chính Triệu Lệ Dĩnh cũng nhận được sự khen ngợi nhiệt liệt từ khán giả. Sự ủng hộ dành cho Đàm Tùng Vận đã giúp cô ấy thu hút được rất nhiều sự chú ý. Tuy nhiên, giữa những cảm xúc sâu lắng đó, hành động lần này của cô cũng gợi nhớ đến một số cuộc thảo luận trước đây. Mặt tròn không thể đóng vai nữ chính sao? Đây dường như là một quy tắc bất thành văn trong ngành giải trí Trung Quốc trước đây. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Tân Tống Vân đều chịu tổn thất về vấn đề này. Nhưng sức mạnh của họ không thể che giấu được. Những kinh nghiệm của họ chứng minh rằng họ đã chinh phục được khán giả bằng kỹ năng diễn xuất của mình. Từ khi Đàm Tùng Vận được chọn vào vai Chanê, sự nghiệp của cô đã thăng tiến vượt bậc. Sau đó, Dương Nghệ đã đóng nhiều vai khác nhau, từ chàng trai trẻ, Giang Gia, đến nàng, Nguyên Chấn Hạ, tham lam và xảo quyệt. Trong số đó, With You đã trở thành một tác phẩm kinh điển của thể loại phim truyền hình học đường. Chưa hết đâu, trong vai diễn của mình trong Go Ahead, Đàm Tùng Vận đã hoàn thành xuất sắc một thử thách đáng kể. Thời điểm đó, cô ấy 30 tuổi nhưng phải đóng vai một nữ sinh trung học. Khoảng tuổi đó sẽ là một thách thức đáng kể đối với bất kỳ diễn viên nào. Chớ trêu thay, Đàm Tùng Vận trông hoàn hảo trong bộ đồng phục học sinh. Màn trình diễn này thậm chí còn giúp cô nhận được đề cử cho giải thưởng Magnolia.
Mặc dù sự nghiệp đang phát triển rực rỡ, sự ra đi của mẹ cô vẫn luôn là nỗi đau thường trực trong lòng cô. Trong bộ phim truyền hình Tiến Lên có một cảnh nhân vật gọi mẹ trên sân thượng. Màn trình diễn của Đàm Tùng Vận đã lay động lòng người. Một số cư dân mạng thậm chí còn bình luận, có lẽ cô ấy đang nghĩ đến mẹ mình. Đã 7 năm kể từ khi mẹ tôi qua đời, khi đó, Đàm Tùng Vận mới chỉ 28 tuổi. Đối với một đứa trẻ lớn lên trong vòng tay yêu thương, sự ra đi đột ngột của người mẹ là một cú sốc to lớn và tàn khốc. Hơn nữa, mẹ của Đàm Tùng Vận đã gặp tai nạn xe hơi, nhưng không khó để hình dung rằng suy nghĩ đầu tiên của bà lúc đó chắc hẳn là về con gái mình, người mà bà không thể nào buông tay. May mắn thay, Đàm Tùng Vận đủ mạnh, khi Tết Nguyên đán đang đến gần, nữ diễn viên 35 tuổi Đàm Tùng Vận một lần nữa gặt hái được thành công mới trong sự nghiệp dựa trên thế mạnh của mình. Theo thông tin được biết, đây là lần xuất hiện đầu tiên của cô ấy. Hơn cả một sự bất ngờ, buổi tổng duyệt thứ tư cho chương trình Gala Tết Nguyên đán đã kết thúc thành công vào ngày 8 tháng này. Với thông tin này, danh sách nghệ sĩ tham gia Gala Tết Nguyên đán lại một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý trên các nền tảng liên quan. Danh tính khách mời biểu diễn và phong cách biểu diễn đã dần được hé lộ. Trong số đó, Đàm Tùng Vận đã trở thành tâm điểm chú ý của công chúng. Ngay từ ngày 25 tháng trước, cư dân mạng đã chụp được hình ảnh cô ấy xuất hiện tại buổi diễn tập của đài truyền hình CCTV. Trong buổi diễn tập thứ tư, cô ấy lại một lần nữa bị chụp ảnh khi rời khỏi nơi làm việc. Điều đáng chú ý là nếu cô ấy thực sự biểu diễn trên sân khấu lần này, đó sẽ là lần xuất hiện đầu tiên của Đàm Tùng Vận trên chương trình Gala Tết Nguyên đán của CCTV. Vào ngày 11 tháng này, Đàm Tùng Vận đã xuất hiện ở hậu trường Gala Tết Nguyên đán và tiết lộ một số chi tiết về sự kiện. Được biết, cô ấy sẽ đảm nhiệm phần hát tại chi nhánh Tứ Xuyên và chương trình cô ấy biểu diễn sẽ liên quan đến chủ đề rượu. Sau đó, cô ấy chào hỏi mọi người bằng tiếng địa phương Tứ Xuyên, chúc họ một năm mới vui vẻ sớm. Giọng địa phương khiến mọi người cảm thấy rất ấm áp và thân thuộc. Tuy nhiên, điều đặc biệt gây ngạc nhiên là Đàm Tùng Vận tiết lộ rằng cô chưa hề kể cho gia đình mình về chuyện này. Dù sao thì đây cũng là lần đầu tiên cô ấy tham gia chương trình Gala Tết Nguyên đán của đài CCTV. Nhiều nghệ sĩ kỳ cựu trước đây đã bày tỏ áp lực khi biểu diễn trong chương trình Gala Tết Nguyên đán. Ngoài ra, cha mẹ cô ấy chắc chắn giữ một vị trí rất quan trọng trong trái tim của Đàm Tùng Vận. Sau cái chết của mẹ, cô ấy chìm sâu trong đau buồn và không thể thoát ra khỏi nỗi đau đó. Trong một lần xuất hiện trên chương trình tạp kỹ trước đó, cô ấy tiết lộ rằng cô ấy hy vọng mẹ mình có thể gặp cô ấy trong giấc mơ. Trong một sự kiện quảng bá cho một trong những tác phẩm của mình, Đàm Tùng Vận đã trực tiếp bày tỏ mong muốn được gặp lại những người đã rời đi. Năm ngoái, cư dân mạng cũng đã chụp ảnh bố và thú cưng của cô ấy đi cùng cô ấy đến phim trường. Tất cả những thông tin này đều đủ để chứng minh vị trí quan trọng mà gia đình chiếm giữ trong trái tim của Đàm Tùng Vận. Tuy nhiên, trong hoàn cảnh này, việc Đàm Tùng Vận lựa chọn không thông báo cho bố mẹ và tự mình gánh vác áp lực của buổi dạ hội Tết Nguyên đán là điều đáng khen ngợi. Hành động bất ngờ đó đã phần nào có tác dụng với họ. Với màn trình diễn như thế này, mẹ cô, người đã qua đời đột ngột, chắc hẳn đã được an nghỉ. Suy cho cùng, với tư cách là một người mẹ, điều mà cô ấy lo lắng nhất chắc chắn là con mình. Công chúng đã chứng kiến trạng thái tâm lý ban đầu của Đàm Tùng Vận. Khỏi phải nói, gia đình cô ấy rất lo lắng và vô số cư dân mạng cũng sợ rằng cô ấy sẽ không thể vượt qua nỗi đau mất mẹ. May mắn thay, cô ấy đã thắng kiện và sự nghiệp của Đàm Tùng Vận ngày càng thăng tiến. Chỉ còn chưa đầy 5 ngày nữa là đến năm mới, cô ấy lại một lần nữa nhận được tin vui khi được xuất hiện trong chương trình Gala Tết Nguyên đán. Sự thay đổi như vậy chắc chắn sẽ mang lại sự an tâm cho người đã khuất. Hiện tại, cô ấy đang dần vượt qua nỗi đau mất mẹ. Ngay cả trong thời gian rảnh rỗi, họ cũng có thể nghĩ đến việc ăn diện để làm bố mẹ vui và mang đến những bất ngờ cho gia đình. Người ta tin rằng Đàm Tùng Vận sẽ tiếp tục vượt qua những giới hạn của bản thân và mang đến cho công chúng nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa. Từ vô danh đến nổi tiếng nhờ tài năng diễn xuất, Đàm Tùng Vận đã trải qua rất nhiều thăng trầm trong sự nghiệp. Cái chết đột ngột của mẹ cô là một nỗi đau khôn tả trong lòng cô, nhưng người ta luôn phải hướng về phía trước. Những năm gần đây, Đàm Tùng Vận đã tham gia diễn xuất trong hàng loạt phim truyền hình ăn khách. Lần xuất hiện đầu tiên của cô tại Gala Tết Nguyên đán đã thu hút rất nhiều sự chú ý. Nhìn thấy cô ấy như thế này, tôi tin rằng mẹ cô ấy trên thiên đường sẽ rất hài lòng. Bạn nghĩ sao về Đàm Tùng Vận?